Bluetooth mode. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chế mạch giải mã MP3 vào chiếc loa vi tính cũ này. Loa vi tính mới bây giờ thì hầu như nó đã tích hợp sẵn cái mạch giải mã MP3 này rồi. Bây giờ mình sẽ biến chiếc loa vi tính cũ này thành một chiếc loa đa dụng hơn.
Bluetooth mode. AUX mode. FM mode. Bluetooth mode. AUX mode.